Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 24, sau khi Diệp Phàm bị nhấn chìm bởi dòng nước bên trong dược đỉnh, ở bên ngoài cơ thể, những ký tự đột nhiên sáng lên bao quanh anh ấy. Thời gian cứ thế qua đi, Diệp Phàm vẫn ở trạng thái hôn mê, mặc cho đạo kinh đang bao phủ và tầm bổ cơ thể. Ở bên trong cổ hải, ánh sáng vàng cũng đồng thời sáng lên, thần văn giống như một sợi xích sắt đan vào nhau, lơ lửng trên bầu trời. Và rốt cuộc, sau một đoạn thời gian, khi đạo kinh thu lại cũng là lúc thân thể Diệp Phàm được bao phủ bởi ánh sáng vàng chói lóa kia. Giật mình tỉnh lại, Diệp Phàm nhìn rõ ràng mọi thứ xung quanh, hơn nữa, anh ấy cũng cảm nhận mình đã mạnh lên rất nhiều. Giờ đây, Diệp Phàm có cảm giác vô cùng kinh hãi. Anh ấy không thể ngờ cổ kinh đã giúp cơ thể thanh tỉnh lại, không những thế còn thủy hỏa bất xâm. Cảm nhận mình cần rất nhiều năng lượng để tầm bổ, bởi vậy chứng kiến dược thảo chân quý trước mắt, Diệp Phàm liền cho vào miệng và nhai nó. Còn Hàn trưởng lão đang ngồi ở trước dược đỉnh, thấy tình huống phát sinh ở phía trước, ông ta giật mình, ngay lập tức liền phóng người đi tới. Cẩn thận cảm nhận luồng ánh sáng vàng kia, ông ta cảm thấy có chút kỳ quái, bàn tay khẽ động, ông ta cũng liền mở nắp dược đỉnh kia ra để quan sát. Thế nhưng, vừa khi chiếc nắp dược đỉnh kia bật ra, ngay lập tức một tờ đạo kinh đã liền phóng ra, lao thẳng về phía Hàn trưởng lão. Chưa hết, theo sau nó, thân thể Diệp Phàm cũng từ trong dược đỉnh kia phóng theo, hung hăng cùng Hàn trưởng lão va chạm. Thế nhưng, Hàn trưởng lão rất nhanh đã huyễn hóa ra một lớp màn chắn bao phủ lấy cơ thể. Bởi vậy, khi Diệp Phàm vừa đánh vào đã bị chấn bay lùi lại. Còn Hàn trưởng lão, thân hình nhanh chóng phóng lên không trung, ông ta cũng nhanh chóng đánh ra công kích về phía Diệp Phàm. Nhất thời, những đạo phi kiếm mang theo ánh sáng xanh đã liền phóng về phía trước. Thấy vậy, Diệp Phàm cùng tờ đạo kinh cũng liền lao lên. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bão phát làm sáng bừng nơi này, hai bên đều bị chấn bay ngược lại. Thế nhưng, tờ đạo kinh kia sau khoảnh khắc va chạm, nó như tia chớp đã lao về phía Hàn trưởng lão và cắt vào thân thể của ông ta. Bởi vậy, Hàn trưởng lão ngay lập tức gục ngã, thân thể cứ thế ngã xuống và dần dần mất đi ý thức, cuối cùng là bỏ mạng tại chỗ. Còn Diệp Phàm thấy Hàn trưởng lão đã xong đời, anh ấy liền giơ tay lên và thu lại tờ kim thư kia vào trong cơ thể. Cuối cùng, dọn dẹp đống đổ nát kia, Diệp Phàm cũng liền tiến hành tu luyện, nhanh chóng ngồi xuống, ánh sáng vàng liền bao phủ cơ thể anh ấy. Rất nhanh, khi Diệp Phàm tiến vào trạng thái nhập định, ở bên trong cổ hải của anh ấy, ánh sáng vàng đột nhiên tràn ngập. Sau đó, một trận rung động mãnh liệt diễn ra, một luồng ánh sáng đột nhiên phóng thẳng lên, làm nơi đây như sáng bừng. Đến khi từ trong trạng thái tu luyện tỉnh lại, Diệp Phàm cảm giác được thể xác của mình đã biến đổi đến mức cường đại dị thường. Có lẽ bản thân đã mạnh lên và có thể đột phá tới cảnh giới tiếp theo. Nghĩ tới đây, Diệp Phàm có chút vui sướng. Chậm rãi đứng dậy, anh ấy liền đi ra khỏi sơn cốc, nhìn cảnh tượng bên ngoài, Diệp Phàm hít một hơi thật sâu. Cảm nhận cơ thể đang hừng hực tràn ngập năng lượng kia, anh ấy vui sướng, bàn chân khẽ dậm mạnh xuống mặt đất lấy đà. Sau đó, Diệp Phàm cũng liền phóng người lên bay vút về phía bầu trời xa xăm, tốc độ hiện tại đủ để phóng qua một dãy núi lớn. Thời gian qua đi, Diệp Phàm rốt cuộc cũng tới được một nơi vô cùng sầm uất, nơi này được gọi là Yến Đô, một tòa thành của nước Yến. Dạo quanh nơi này một lượt, anh ấy chậm rãi quan sát. Dừng lại tại một quán bánh bao, Diệp Phàm vô tình phát hiện ra một cô bé đang nhìn chằm chằm vào những chiếc bánh bao nóng hổi. Sau đó, khi cô bé ấy định với tay lấy chiếc bánh bao kia, chủ quán đã liền xua tay đuổi đi. Thế nhưng, Diệp Phàm đã lập tức ngăn hành động ấy lại. Sau đó, anh ấy liền nói với ông chủ mình sẽ trả tiền phần bánh bao cho cô nhóc kia. Thế vậy, cô bé kia vui sướng liền cảm ơn Diệp Phàm. Thấy cô bé lễ phép như vậy, Diệp Phàm cũng liền nói cô bé ngồi xuống bàn ăn. Sau đó, trong lúc ăn, Diệp Phàm cũng cẩn thận hỏi thăm tình hình của cô bé một chút. Bởi vậy, anh ấy mới hiểu ra cảnh khó khăn của cô bé này. Cuối cùng, khi ăn xong, hai người cũng liền cùng nhau đi dạo nơi này một chút. Đến khi màn đêm buông xuống, trong lúc hai người đi dạo, đột nhiên pháo hoa sáng lên. Chứng kiến nó, cô bé kia vô cùng vui sướng. Đến đây thì hết tập 25 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.